Rồi hôm nay mình sẽ giới thiệu với anh em là con Aula F75. Thì con này đã được full mod và đã được lên cây cáp ha. Rồi mình sẽ sau test con này cho anh em. Con này là mình đánh giá con này khá là cao, trong cái tầm giá là khoảng 1 triệu và full mod là 1,3 triệu. Thì mình gọi là mình đánh giá nó là tốt nhất trong cái phân khúc. Mình sẽ sau test con này cho anh em ha.